Thấy không?
Nó hôm nay nó đi đầm bùn đấy. Tắm mà em. Tắm bùn chứ. Tắm mát mẹ mà. Rồi. Tắm mát, tắm mát. Ê Lucky, nghe nói nó có lo nữa chưa? Ồ, nó đi chơi, nó vẫn chịu. Được rồi, tắm mát một tí thôi. Anh tí chị quấn thân. Không tắm đâu.
Nào, bơ chảy ra. Em ăn cơm. Rocky lại ăn cơm. Nhanh. Rocky lại đây. Bơ uống sữa không?